Chào mừng các khán giả của Vietcetera đã đến với chương trình Việt Nam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Chúng ta rất vinh hạnh có sự tham dự của một khách mời đặc biệt, đó là Daisy Hoàng, VP of Sales, là phó chủ tịch mảng doanh số từ Catalon, một công ty về SaaS đang có tốc độ tăng trưởng rất là lớn trong lĩnh vực về automation testing, có nghĩa là kiểm thử tự động. SaaS là một lĩnh vực rất là mới và rất là thú vị. Có thể là 15 năm trước chúng ta chưa nghe tới SaaS là gì, nhưng tới ngày hôm nay thì có lẽ là tất cả chúng ta đều đang sử dụng những ứng dụng SaaS, ví dụ như là Slack hay là Zoom hay là Google Docs và một số ứng dụng khác nữa. Và riêng lĩnh vực SaaS là một thị trường mà có trị giá chừng 157 tỷ đô la trên toàn cầu và đang phát triển rất là nhanh. Chúng ta rất là may gặp được một chuyên gia trong lĩnh vực này để nói chuyện trong chương trình Việt Nam Innovators. Và để bắt đầu chương trình, chắc xin phép được hỏi Daisy giới thiệu thêm một chút về bản thân mình cũng như về công ty Catalon. Cảm ơn chị Ruby và team Vietcetera đã mời em Daisy đến ngày hôm nay để trao đổi thêm về cái SaaS và cũng như là cái thị trường SaaS ở Việt Nam cũng như trên toàn thế giới. Thực ra thì đối với em là SaaS là một cái gì đấy nó rất là thân thương. Tại vì là em đã đi cùng với SaaS từ những cái ngày đầu tiên sau khi ra trường, bắt đầu từ một cái công việc làm về kinh doanh của SaaS ở một công ty về healthcare ở Chicago. Và sau đó là có một cái mối nhân duyên ở đấy cũng đưa em đến những cái mảng SaaS khác. Ngoài healthcare ra thì còn tập trung vào những mảng như là mảng retail hoặc là mảng thời điểm này đang là công ty Catalon, có nghĩa là bọn em là chuyên về các giải pháp quản lý chất lượng phần mềm và đặc biệt là cái yếu tố kiểm thử như chị có nói á, thì là một cái giải pháp all in one cho rất nhiều những cái sản phẩm khác nhau đến từ desktop, web, mobile hay API. Thì ở thời điểm này thì em đang là quản lý cái bộ phận doanh thu của Catalon. Thì với Catalon thì cũng may mắn là bọn em xuất phát vào năm 2016, tức là cũng nói là startup nhưng mà cũng là một công ty khá là trẻ thôi, 5 năm tuổi thôi. Nhưng mà từ thời điểm mà mình bắt đầu commercialize vào năm 2019 là mình đã nhận thấy một cái sự tăng trưởng rất là lớn theo cấp số nhân. Và đến thời điểm này thì Catalon rất là tự hào bởi vì Catalon có danh sách khách hàng B2B tầm khoảng 65.000 khách hàng trên 160 quốc gia trên thế giới. Tại sao mà mình đạt được cái con số doanh thu như thế này thì có lẽ là tí nữa mình sẽ nói sâu thêm về cái cách phát triển doanh thu của mảng SaaS, bởi vì em nghĩ là một cái bài toán rất là hay và có thể áp dụng được vào rất nhiều những cái dạng hình thức doanh thu hoặc là các công ty phần mềm khác. Đúng rồi, và lý do tại sao mà Ruby mời Daisy tới chương trình ngày hôm nay bởi vì là Ruby khá là tò mò và tìm hiểu về mô hình của SaaS trong thời gian gần đây, và Ruby nhận thấy là mô hình tăng trưởng doanh thu của SaaS là một trong mô hình có thể nói là tân tiến nhất và tự động nhất ở các cái mô hình mà mình nhìn thấy, và mình rất muốn học hỏi từ mô hình đó. Mặc dù là công ty của mình không phải là công ty về SaaS nhưng mà có rất nhiều những cái principle, tức là những cái nguyên tắc cũng như là cái cách xử lý và xây dựng hệ thống bán hàng của các công ty SaaS mà mình rất là ngưỡng mộ. Và vì lợi ích của những khán giả mà chưa biết nhiều về SaaS thì chắc là chúng ta có một bài giảng 101 một chút, mở bài học vỡ lòng về SaaS là gì. Daisy có thể giải thích khái niệm SaaS là gì được không? Được. Thực ra đối với thế giới phần mềm thì có rất là nhiều khái niệm, SaaS rồi PaaS rồi rất là đa dạng. Cái SaaS này về mặt bản chất là rất là nổi bật về giá trị tăng trưởng. Tại sao? SaaS stands for Software as a Service. Thì cái từ service này rất là quan trọng, tại vì từ trước đây thì khi mà mọi người biết là mọi người mua phần mềm ở những năm 2000, mua của Windows, XP chẳng hạn, mà mọi người sẽ mua cái CD và mọi người cho vào cái ổ cứng. Thì thời điểm này là bọn em bán dưới dạng licensing, có nghĩa là bán một cái quyền sử dụng sản phẩm phần mềm của mình và sau đó bọn em cung cấp dịch vụ trong khi mà các user sử dụng cái sản phẩm này. Thì tại sao SaaS thực ra nó ra đời cách đây 15 năm, và nếu mà mọi người nhớ những người dẫn đầu thì sẽ là Salesforce, và Salesforce cũng là người đầu tiên IPO cái dịch vụ SaaS này chẳng hạn. Cái yếu tố quan trọng nhất đấy chính là mình giảm thiểu được cái chi phí vận hành cho những doanh nghiệp. Thì trước đây doanh nghiệp cần phải đầu tư rất là nhiều về cách quản lý cái cơ sở dữ liệu, cơ sở hạ tầng của họ này, rồi là chi phí upgrade, chi phí maintain, chi phí sử dụng những cái headcount của họ để quản lý phần mềm khi mà họ mua của mình. Tất cả những dịch vụ này sẽ được quản lý bởi cái team nó đã xây dựng ra cái phần mềm SaaS. Thì cái này là một cái yếu tố lớn nhất mà tại sao khách hàng lựa chọn cái mô hình là mô hình SaaS. Cái khả năng thứ hai nữa là khả năng về tích hợp. Thì
cái yếu tố mạnh nhất về SaaS là mình có thể tích hợp được với rất nhiều các bên thứ ba dựa qua những cái plugins khác nhau. Thì ví dụ như Catalan chẳng hạn, thì Catalan có một cái store plugin đến hơn các 40 cái loại plugins khác nhau, để cái mục tiêu của tạo ra những cái plugins này để có thể phát triển hơn khả năng phần mềm SaaS hiện tại của mình, có thể là dựa vào developer của chính mình, hay là dựa vào thậm chí những cái người đang sử dụng sản phẩm luôn. Thì có rất là nhiều plugin của Catalan là do những người ta đã sử dụng Catalan lâu năm, 3-4 năm, người ta nói ok bây giờ có thể là muốn sử dụng Catalan với thêm Excel nữa chẳng hạn, hoặc với thêm Google Mail chẳng hạn, thì họ sẽ tự build và tự họ contribute vào cái cộng đồng của mình. Cái đấy là cái thứ hai. Và cái thứ ba nữa thì là khả năng có thể thay đổi dựa theo thực tế sử dụng của mình. Có nghĩa là ví dụ như là team chị bây giờ đang có 10 người chẳng hạn, năm sau mà team của chị lên 20 người, hoặc là năm sau nữa lên 30 người, thì cái SaaS nó có thể scale lên theo đúng cái mô hình phát triển của team chị. Đấy là một dạng. Còn bây giờ có rất là nhiều công ty về SaaS là họ đang đi theo mô hình là usage based, ví dụ như là Zoom chẳng hạn, hoặc là như Slack chẳng hạn, thì nó có một cái, nó sẽ ví dụ như tháng này chị sử dụng minutes thì chị sẽ chỉ trả tương đấy cho cái số lượng thời hạn sử dụng. Tháng sau chị trả thêm, giống như kiểu thuê bao di động của mình á. Đó, thì nó sẽ tạo cho mình cái khả năng nó rất là thoải mái và khả năng scale đúng với thực tế tình hình kinh doanh của mình luôn. Thì có rất là nhiều lý do, nhưng mà nó tạo ra cho mình rất là nhiều cơ hội để phát triển về mặt doanh thu, và cái cơ hội xây dựng một cái đội hình để có thể phát triển về mặt doanh thu này về phía bên SaaS. Cảm ơn Daisy đã chia sẻ. Những điều mà Daisy vừa nói tới nó cũng là những yếu tố tạo ra một cái sự ưu việt cho mô hình SaaS, và đó là lý do tại sao mà các công ty SaaS làm ra sản phẩm tốt thì có cái sự tăng trưởng rất là đột phá. Và Ruby cũng biết là Catalan là một trong những công ty trong lĩnh vực về automation testing có tốc độ tăng trưởng lớn nhất, một trong những công ty có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất ở trên thế giới hiện nay, và một lát nữa chúng ta sẽ đi vào câu chuyện đó sâu hơn. Tuy nhiên là trước khi đi vào câu chuyện của Catalan thì có vẻ như có khá là nhiều khán giả của Vietcetera đã gửi câu hỏi và tò mò muốn biết thêm về những tiềm năng của thị trường SaaS ở Việt Nam. Thì chắc là sẽ muốn hỏi Daisy một vài câu hỏi liên quan đến thị trường SaaS ở Việt Nam. Thì trong kinh nghiệm làm việc của Daisy và trong những hiểu biết của Daisy thì Daisy đánh giá tiềm năng của thị trường SaaS ở Việt Nam như thế nào? Một câu hỏi rất là hay. Đối với bản thân Daisy thì SaaS là một cái khái niệm không hề mới trên thế giới. Tức là cái công việc đầu tiên của Daisy là về SaaS, và khi mà mình join vào công ty, mình đã nghĩ là cái này là một cái concept rất là quen thuộc. Hồi đó là trên thế giới rồi. Và như theo thống kê của Gartner chẳng hạn, là đến năm 2022, ít nhất là 70% các công ty trên thế giới sẽ sử dụng ít nhất một trong các sản phẩm SaaS. Thì một trong các sản phẩm này có thể dựa vào 5 cái category chính như là finance, hoặc là tuyển dụng, hay là quản lý dữ liệu chẳng hạn. Thì cái con số này ấy, nghe thì có vẻ là không cao, 70%, nhưng về mặt bản chất so sánh với cách đó 3 năm trước thôi, vào năm 2019, thì con số này chỉ là 30%. 70% con số rất là lớn đấy. Đối với em thì cái mà nó thực sự là khá là ngạc nhiên đối với em là trong vòng 3 năm mà cái con số này nó đã gấp đôi lên rồi. Không hề có một cái thị trường nào mà có thể phát triển với cái tốc độ thần tốc như là cái thị trường này. Và em nghĩ là cái sự phát triển này nó sẽ còn tiếp tục xảy ra nữa trong vòng 5, 10, 15 năm nữa. Thì khi đến Việt Nam chẳng hạn, mình đang so sánh với con số 70% đúng không? Thì ở thị trường Việt Nam, theo dữ liệu thì hiện nay chỉ từ 5 đến 7% các doanh nghiệp ở Việt Nam đang sử dụng phần mềm SaaS. Tại sao nó lại thấp như thế? Thì thực ra là có rất là nhiều những cái công ty SaaS hiện nay đang được xây dựng ở Việt Nam do một đội ngũ ở Việt Nam, nhưng những công ty này còn rất là hạn chế, thực ra là đếm trên đầu ngón tay thôi. Chưa kể là những công ty mà được xây dựng ở Việt Nam, được bởi đội ngũ Việt Nam mà ra gọi là chiếm lĩnh thị trường thế giới, thì cái con số đấy nó còn hiếm hơn nữa. Thì cái vấn đề 5 đến 7% này có thể là một trong những cái lý do là những doanh nghiệp Việt Nam chưa thực sự cởi mở đến cái môi trường điện toán đám mây chẳng hạn, là một, hoặc là cái tỷ lệ cloud adoption ở Việt Nam hiện nay không tăng lên mà thậm chí còn là đang giảm đi so với các nước ở trên khu vực, và nó tạo ra những cái khó khăn về mặt tuyển dụng. Tức là nếu như mà bây giờ mình làm một cái tìm kiếm rất là nho nhỏ thôi nhá, tức là mình lên cái LinkedIn và mình tìm là SaaS cộng Việt Nam, con số đấy nó rất là ít. Và khi mà bọn em tìm những cái vị trí quan trọng
để vào Catalan cho cái môi trường SaaS là một cái task rất là khó khăn. Hầu hết là cần phải đợi những bạn mà đã có những cơ hội làm việc ở nước ngoài rồi, với môi trường rồi, hoặc là mình chấp nhận là phải đầu tư về mảng onboarding, training các bạn để các bạn này có thể hiểu rõ hơn về cái môi trường SaaS này. Cảm ơn Daisy đã chia sẻ. Khi mà mình nghe tới thống kê là chỉ có 5-7% các doanh nghiệp Việt Nam đang sử dụng một ứng dụng SaaS nào đó, thì mình nghĩ đấy cũng là cơ hội, đúng không? Em hoàn toàn đồng ý. Cơ hội về rất là nhiều mảng, cơ hội về có thể là tăng cái efficiency, giảm chi phí. Như mình nói ngay từ ban đầu là nó giúp mình tiết kiệm rất nhiều chi phí về nhân lực, về những cái gọi là hard resources mà mình cần phải đầu tư vào. Và em lại quay trở lại vấn đề tuyển dụng. Em nghĩ là mình cần có những cái công ty như vậy để đào tạo được những cái nhân tài, những cái người mà đã có kinh nghiệm thực sự làm cho cái ngành SaaS này. Bởi vì nó cũng khá là niche. Và một khi là bạn đã làm trong SaaS thì thường bạn sẽ đi con đường SaaS rất là dài. Giống như là em là bắt đầu là SaaS và luôn luôn thấy có một cái gì đấy nó rất là quyến rũ về cái môi trường SaaS này. Lần đầu tiên mình được nghe một người kể về công việc của mình là quyến rũ. Rất thú vị. Cảm ơn Daisy đã chia sẻ những bài học vỡ lòng về lĩnh vực SaaS và về thị trường SaaS ở Việt Nam. Chúng ta có rất nhiều thử thách và cũng có rất nhiều cơ hội đối với SaaS trong thị trường ở Việt Nam. Và cái phần tiếp theo thì Ruby muốn tò mò hỏi thêm câu chuyện của Catalan, bởi vì Ruby có nghe một con chim nho nhỏ nó hót là Catalan là một trong những công ty SaaS đang có tốc độ tăng trưởng rất là đáng ngưỡng mộ, và năm ngoái đã tăng trưởng với tốc độ là 3 con số. Thì với vai trò của Daisy là VP of Sales thì chắc chắn là cái sự involve của Daisy, sự tham dự của Daisy vào hoạt động sales là trực tiếp, và Ruby nghĩ là tất cả những doanh nghiệp khác để có thể học hỏi được từ cách một công ty SaaS có thể tăng trưởng quy mô và doanh số như thế nào. Và câu hỏi dành cho Daisy là như sau: làm thế nào mà công ty SaaS có thể xây dựng được một hệ thống bán hàng mà trong đó có tạo ra sự tăng trưởng 3 con số hàng năm? Và hãy dùng câu chuyện ở Catalan là một case study, một ví dụ điển hình và thành công. Một câu hỏi rất là hay. Cảm ơn chị Ruby. Thực ra là để nói về bí quyết thì có rất là nhiều bí quyết. Nhưng em nghĩ là em sẽ tập trung trong cái buổi ngày hôm nay, tập trung vào một vài cái bí quyết lớn nhất tạo ra sự thay đổi nhiều nhất ở Catalan. Cái bí quyết đầu tiên đấy chính là đối với một công ty SaaS, và đặc biệt là những cái SaaS thời kỳ đầu, early stage, phải hiểu rõ về product market fit. Em nghĩ cái này là một vấn đề rất là... Product market fit là gì? Cái khái niệm product market fit thì thực ra là em nghĩ là rất là nhiều độc giả ở đây đã nghe đến rồi. Nhưng mà về mặt bản chất, đấy chính là thị trường có tiếp nhận cái mình đang bán hay không. Đúng không? Thì đối với em, product market fit nó sẽ bao gồm hai yếu tố chính. Một là customer fit. Cái đối tượng khách hàng tiềm năng mà mình muốn nhắm đến là gì? Thì nó có thể là ví dụ như là SMB chẳng hạn, hoặc là đối tượng khách hàng enterprise với cái doanh thu hàng năm là bao nhiêu tiền, hoặc là cái số lượng nhân viên là trên bao nhiêu đầu người. Thì mình, hoặc là những cái mảng industry của họ đang ở là những cái mảng nào, thì mình sẽ có một cái gọi là hình hài trong đầu là khách hàng tiềm năng mà mình muốn nhắm đến là như thế nào. Có một cái thứ hai nữa là về mảng willingness to pay, có nghĩa là đối với khách hàng đấy, đối với sản phẩm mình đang muốn bán thì họ sẵn sàng trả bao nhiêu tiền cho cái sản phẩm đấy. Và khi mà mình ráp mối được hai cái này với nhau thì em nghĩ là mình sẽ nhận ra được cái thực sự là mình cái product market fit của mình ở đâu. Thì Catalan là một công ty rất là đầu tư về product market fit. Thực ra là bọn em bắt đầu vào năm 2016, nhưng đến tận 2019 là mới bắt đầu commercialize. Tức là có một cái quá trình 3 năm thực sự tìm hiểu, thực sự nói chuyện với user, thực sự hiểu về cái use case của họ. Và một trong cái thế mạnh nhất của Catalan thời điểm này để hiểu về cái product market fit của mình, đấy chính là cái đội ngũ community. Community của Catalan thời điểm này đang là con số hàng trăm nghìn người trên toàn thế giới. Và cái community nó rất là hay ở chỗ là những người mà người ta sử dụng Catalan mà người ta có những câu hỏi người ta chưa trả lời được. Ví dụ như là tôi gặp cái vấn đề này tôi chưa giải quyết được, thì tôi sẽ làm như thế nào? Thì họ sẽ lên thẳng forum và sẽ hỏi những cái người có thể là tester hoặc developer ở những công ty khác mà đang sử dụng Catalan để đưa ra câu trả lời này. Thì cái này mình sẽ nói một chút nữa về cái mô hình doanh thu, tại vì nó sẽ ảnh hưởng đến mô hình doanh thu nữa. Cái mà em muốn nhắm đến khi mà nói về product market fit, đấy chính là cái khái niệm này không phải là một khái niệm tĩnh, nó là một khái niệm động. Tức là cái product market fit thời điểm chị ra sản phẩm,
cho đến thời điểm chị đưa ra những cái enhancements khác nhau hoặc là ra những cái product khác. Tại vì mục tiêu của sản phẩm SaaS là một cái mục tiêu luôn luôn phải mature, luôn luôn như tức là SaaS thì người ta hay nói là ok, có 2 tuần sprint chẳng hạn, cứ ra hết 2 tuần sprint là phải ra những cái feature này, enhancement này. Thì đối với Catalan cũng như vậy, là đến thời điểm này cái product market fit của Catalan đang là một cái khái niệm mở rộng hơn rất là nhiều, đang nhắm vào rất là nhiều khách hàng khác nhau, thay vì chỉ là về đối tượng QA như thời điểm mới ra sản phẩm. Cảm ơn nhà tài trợ Hồ Tràm Beach Boutique Resort and Spa đã đồng hành tài trợ tập Vietnam Innovators ngày hôm nay. Nếu bạn muốn tìm về một Hội An xưa trên bờ biển với những cơn gió mát ngày hạ, hãy đến với Hồ Tràm Beach Boutique Resort and Spa. Mình rất là thích khái niệm Product Market Fit mà Daisy vừa nói tới. Đó là một khái niệm không phải là tĩnh mà là một khái niệm chuyển động và có sự tiến hóa khi mình mở rộng quy mô và nhắm tới những nhóm khách hàng mới và tăng trưởng về mặt người dùng. Vậy bước tiếp theo sau Product Market Fit, ban nãy thì câu hỏi của Ruby cho Daisy là làm thế nào để mình có thể tạo ra một mô hình về doanh số mà có thể tăng trưởng được một cách scalable và repeatable, tức là scale lên được, tăng trưởng được một cách lặp đi lặp lại được. Thì ngoài Product Market Fit ra thì chắc chắn là cái phần quan trọng nhất, cốt lõi nhất của một công ty SaaS rồi. Phần tiếp theo thì Daisy có thể chia sẻ thêm về mô hình để mình xây dựng và quản lý hoạt động bán hàng. Mô hình doanh thu của các sản phẩm SaaS em nghĩ là một cái mô hình thực sự là rất là hay. Và nó đã khiến em học hỏi rất là nhiều khi mà bắt đầu với cái mảng này. Thì đối với em cái mô hình SaaS là một cái mô hình giống như là cái nơ đeo cổ, cái bow tie. Cái thời điểm, cái chốt ở giữa này chính là thời điểm mà khách hàng ký hợp đồng. Trước đó là cái involvement của sales và sau đó là involvement của team Customer Success. Customer Success thì cũng là một khái niệm rất là mới và rất là đặc thù cho SaaS. Có những cái conference mà cho Customer Success là những conference là mới tinh, chắc là tầm khoảng 5 đến 10 năm nay thôi. Và đối với các cái ngành industry khác thì họ có thể gọi dưới các tên khác nhau, account management hoặc là key account hoặc là cái gì đó. Nhưng về mặt bản chất là team Customer Success là quản lý và phát triển khách hàng. Vậy thì từ trước đến giờ, khi mà mình nói về cái mặt doanh thu cho các sản phẩm như on-premise đi chẳng hạn, cái thời điểm khách hàng ký hợp đồng thường là thời điểm giá trị hợp đồng của khách hàng đang ở mức cao nhất. Tức là sau khi khách hàng ký hợp đồng xong là mình rất có khả năng có thể lấy được thêm lợi nhuận từ khách hàng, có thể có thêm một chút lợi nhuận từ phía bên maintenance hoặc là từ bên support, nhưng cái giá trị đấy nó rất là nhỏ. Cái mô hình SaaS thì một trong những cái stats mà em nhớ mãi trong đầu từ những ngày đi đầu tiên, đấy chính là 73 đến 91% giá trị vòng đời của khách hàng đến sau khi họ ký hợp đồng. Vậy thì khi mà mình nhìn về cái tổng giá trị doanh thu đến từ một khách hàng, cái phần lớn doanh thu là đến từ đâu? Đến từ sau khi họ ký hợp đồng và đến từ nhóm quản lý khách hàng. Vậy thì nhóm quản lý khách hàng được chia ra thành những cái bộ phận khác nhau. Cái bộ phận đầu tiên là bộ phận onboarding. Làm thế nào để họ sử dụng một cái sản phẩm và nhận được giá trị từ sản phẩm một cách nhanh nhất, quickest time to value. Một cái khái niệm rất là hay ở trong SaaS đấy là khái niệm về churn, tức là khách hàng hủy hoặc là cancel hợp đồng. Cái churn này á, là thường là cao nhất trong vòng 90 ngày sau khi họ ký hợp đồng. Bởi vì lúc đấy họ phải học về sản phẩm, họ phải tìm hiểu thêm về cách làm nào để áp dụng cái đấy vào hệ thống của họ. Thì cái đội onboarding là một đội có một cái giá trị rất là lớn ở trong team Customer Success là làm thế nào để giữ họ và build được một cái loyalty của họ khi họ làm khách hàng đối với mình. Tiếp theo đó thì họ sẽ chuyển sang một mảng là mảng adoption. Có nghĩa là khi mà họ đã biết cách sử dụng sản phẩm rồi, làm thế nào để họ tiếp tục nhận được những cái value khi mà họ sử dụng sản phẩm, để đến lúc thời gian là thời gian renewal, tức nghĩa là họ gia hạn sản phẩm, thì họ muốn gia hạn sản phẩm mà không chỉ là những họ muốn gia hạn sản phẩm mà họ muốn tiếp tục tăng lên cái giá trị hợp đồng của họ. Có thể là họ mua thêm license này, hoặc có thể họ mua thêm sản phẩm mới, quay lại cái mình nói về product market fit, đúng không? Có thể là họ mở thêm những cái business unit khác nhau, hoặc là họ mở những cái vùng miền khác nhau, và họ nhận thấy là ok, trước đây mình chỉ sử dụng một sản phẩm này thôi, nhưng sau này mình muốn sử dụng thêm 2 đến 3 sản phẩm khác nữa, cũng của Catalan chẳng hạn. Và khi mà mình gộp lại, nó là một cái chuỗi rất là xuyên suốt. Và cái hay nhất đối với mô hình SaaS là đối với em là cái sự tập trung về khách hàng. Mình luôn luôn nói là customers are king. Every industry
tất cả những công ty khác nhau, nhưng đối với SaaS cái khái niệm này nó còn thực sự chất lượng hơn thế, tại vì khách hàng đúng là một cái người đưa ra rất là nhiều giá trị lớn về mặt doanh thu. Để mà có được một đội ngũ customer success gọi là thiện chiến như vậy thì làm thế nào để Daisy có thể build được? Thực ra thì như ban nãy Daisy nói tới mô hình sales của SaaS, mô hình bow tie, thì cái phần nửa đầu của cái bow, tức là cái nơ thắt đấy thì sẽ là phần về sales. Điểm thắt là điểm chốt được hợp đồng, và cái phần về sau là phần của customer success. Thì làm thế nào Daisy build được cả hai cái phần của cái bow tie đó, là đội bán hàng thiện chiến và đội customer success cũng thiện chiến luôn, đúng không? Làm thế nào mình tuyển dụng được những người phù hợp, training, đào tạo cho họ, và làm thế nào để khiến cho họ có thể perform được, có thể bán hàng được với một cái doanh số xuất sắc? Một câu hỏi rất là hay. Để có thể quản lý được cái sự xuyên suốt về cái bộ phận doanh thu này, thì cái thời điểm khi mà khách hàng ký hợp đồng, hay là còn gọi thời điểm là thời điểm handoff, là thời điểm rất là quan trọng. Lúc đó phải khiến cho khách hàng cảm giác là mình không bị đẩy giữa hai team, mà có một sự thống nhất giữa hai bên. Tức là bọn em sẽ có 2 buổi handoff riêng. Một là internal handoff, là sales ngồi nói chuyện với success, nói về những cái business impact của họ là gì, tại sao họ muốn mua, và cái business goal của họ là gì. Sau đó bọn em có một buổi khác gọi là external handoff, thì bọn em sẽ introduce những cái different points of contact, nhưng mục tiêu là để giải quyết những cái pain point của họ. Thực ra đối với em, người nào manage khách hàng đấy không phải là câu hỏi, mà nên hỏi là cái gì cần là cái theme xuyên suốt. Đối với em sẽ là 2 theme xuyên suốt. Một là trong đầu sales và trong đầu customer success luôn luôn phải hỏi một câu hỏi trong bất kỳ một interaction nào với khách hàng, đấy chính là tại sao họ mua Catalan. Câu hỏi đấy khi bán hàng được phải hỏi, khi khách hàng sử dụng 3 tháng phải hỏi, khi khách hàng sử dụng 6 tháng phải hỏi, 9 tháng phải hỏi, để biết được tại sao cái giá trị họ mua nó còn đang tồn tại hay không. Nó nghe thì rất là đơn giản, nhưng mà đôi lúc là mình nói chuyện với team sale và success, rất là nhiều trường hợp là các team sales và success không trả lời được. Họ mua nhưng họ không biết tại sao khách hàng mua. Cái đấy là một. Và cái thứ hai nữa là em rất là thích một cái model gọi là Pain and Impact model. Có nghĩa là customer pain points và solution của mình đưa ra cái impact gì, business impact gì. Trước giờ thì mình có nói về cái thành công của một sản phẩm. Thì mình thường nói về thành công của sản phẩm dưới dạng là khách hàng mua 20 license và khách hàng sử dụng 30 tiếng một tuần, cái gì đó. Tức là luôn luôn liên quan đến thành công của sản phẩm mình đang bán. Đối với em, cái này phải được đảo ngược lại. Thành công của một sản phẩm đấy chính là khách hàng tiết kiệm được bao nhiêu tiền, khách hàng giảm được bao nhiêu headcount, khách hàng tăng được bao nhiêu doanh số. Tức là cái impact phải là business impact của khách hàng, thay vì là mình nói về một cái product metrics. Wow, chị mới học được một bài học mới khi mà đo impact về thành công cho sản phẩm của mình. Và bây giờ hãy bỏ SaaS sang một bên và giả sử với những doanh nghiệp mà không hoạt động theo mô hình SaaS, thì Daisy có thể giúp chắt lọc lại những cái tinh chất về mô hình bán hàng và cách vận hành cái bộ máy bán hàng của một công ty SaaS. Và từ những tinh chất đấy, những người khác có thể sử dụng được, dù là họ bán sản phẩm gì đi nữa. Thì có thể chia sẻ với khán giả của Vietcetera một vài điểm được không? Được. Em nghĩ là thực ra em là fan hâm mộ của SaaS. Em nghĩ là có rất nhiều thứ. Có vẻ là chúng ta rất là rõ ràng. Chúng ta thấy rất rõ ràng em là fan hâm mộ của SaaS rồi. Em nghĩ là SaaS đưa ra cho mình rất là nhiều bài học. Nhưng cái bài học lớn nhất mà em nhận được, đặc biệt sau khi em tham gia vào đội hình ở Catalan, đấy chính là mô hình về self-service, có nghĩa là khách hàng tự phục vụ. Mô hình về tự phục vụ ở SaaS rất là hay, theo em là bởi vì có 3 ưu điểm. Thứ nhất là khả năng toàn cầu hóa. Thì đối với một cái công ty SaaS mà phải sử dụng một cái mô hình về các bạn trong team sales hoặc là team doanh thu để phát triển vào toàn cầu là một cái việc rất là khó khăn và rất là tốn kém. Tại chị phải tuyển headcount ở bên châu Âu, là tuyển headcount ở bên Mỹ, hoặc tuyển headcount ở APAC chẳng hạn. Nhưng với một cái mô hình tự phát triển thì tất cả những cái hoạt động này là hoàn toàn là do user tự chọn và tự mua. Cho nên là cái global footprint của mình nó trở lên rất là nhanh.
đối với Catalan thì tại sao mà mình đạt được 65.000 khách hàng toàn cầu cho trên hơn 160 quốc gia là đến từ rất là lớn, đến từ cái mô hình là mô hình tự phục vụ. Cái thứ hai nữa là cái chi phí hoạt động rất là thấp hơn. Thực ra khi mà mình đã tạo ra một cái mindset cho khách hàng là họ phải tự hiểu, họ phải tự sử dụng sản phẩm, họ phải tự trải qua những cái pain point của họ, thì mình tạo ra cho họ một cái thói quen là tự xử lý vấn đề. Thì cái này nó sẽ giảm rất là nhiều cái resource về phía bên support team của mình chẳng hạn, liên quan đến SLA, liên quan đến những cái con người mà mình phải đầu tư vào bộ phận quản lý khách hàng cũng như là hỗ trợ khách hàng. Và cái thứ ba nữa, em nghĩ là cái khả năng chuyển đổi từ một khách hàng tiềm năng đến một khách hàng chính thức. Đối với một công ty, khi mà họ cho khách hàng dùng thử 30 ngày và họ không yêu cầu thẻ tín dụng thì cái tỷ lệ chuyển đổi này là từ 8 đến 10%. Tức là nếu 1.000 người dùng thử thì tầm khoảng 80 đến 100 người sẽ tự mua. Nhưng mà nếu cái tỷ lệ những cái công ty mà họ yêu cầu khách hàng phải nạp cái thẻ tín dụng vào chẳng hạn, thì cái tỷ lệ này lên đến 25%. Có nghĩa là nếu 1.000 người sử dụng trong vòng 1 tháng dùng thử thì đến 250 người sẽ quay trở thành khách hàng chính thức của họ. Wow, đây là một cái tỷ lệ chuyển đổi rất là lớn, rất là cao. Vậy thì bài học mà mình học được, bài học lớn nhất mình học được trong ngày hôm nay, mặc dù mình không làm trong SaaS, đó là làm thế nào để có thể tạo ra được một mô hình mà khách hàng có thể tự phục vụ được nhiều nhất có thể. Và SaaS là mô hình lý tưởng, nhưng mà không phải ai cũng làm SaaS. Mà làm thế nào mà chúng ta có thể nghĩ tới việc khiến cho khách hàng tự phục vụ nhiều nhất có thể trong cái quá trình họ mua hàng và sử dụng sản phẩm. Thì đấy chính là một trong những cái chìa khóa để đến với thành công trong việc tự động hóa về cỗ máy bán hàng. Dù một cái hệ thống bán hàng nó có được tự động hóa đến mấy thì cuối cùng chúng ta vẫn cần con người để làm việc bán hàng trong đó. Chúng ta chưa tới mức ở một giai đoạn mà có thể bán hàng được tự động 100%. Vậy thì câu hỏi tiếp theo dành cho Daisy sẽ là làm thế nào để Daisy có thể thu hút được và tuyển dụng và đào tạo được những nhân tài trong cái đội ngũ bán hàng của mình, gồm từ đội ngũ sales tới đội ngũ client success hoặc là customer success. Em nghĩ cái lời khuyên lớn nhất cho các công ty SaaS, đặc biệt là những công ty mới, đấy chính là đầu tư và đầu tư sớm nhất có thể về cái cơ sở hạ tầng cũng như là những cái công cụ để các bạn trong team doanh thu có thể phát triển và phát triển nhanh nhất có thể. Đối với Catalan chẳng hạn thì Catalan đã nhận ra cái điều này từ rất là sớm và có một cái team gọi là team Revenue Enablement trong cái team doanh thu. Thì các bạn đã đưa ra một cái onboarding plan, có nghĩa là đối với một người mới bắt đầu ở team doanh thu là bọn em sẽ đầu tư tầm khoảng 85 đến 90 tiếng đồng hồ vào việc thứ nhất là giúp họ hiểu về sản phẩm, giúp họ hiểu về cách làm việc đối với thời điểm này của team hiện tại, giúp họ shadow và có thể là đi nghe những cuộc điện thoại với khách hàng, với những cái người mà đã có kinh nghiệm nhiều hơn, đã có những cái thành công nhất định. Và khi mà 85 đến 90 tiếng đã hoàn thành thì bọn em sẽ bắt đầu đánh giá cái khả năng onboard của người này so với lại thực tế bạn ấy đánh giá chính bản thân bạn. Thì em nghĩ cái này là một cái rất là hay. Đối với Catalan may mắn là một cái môi trường rất là mở, rất là phẳng và là một môi trường rất quốc tế. Thực ra để tìm được một công ty SaaS ở Việt Nam với những cái gọi là chân rết ở trên toàn cầu là một cái khá là khó thời điểm này. Cho nên đội ngũ Catalan là những người rất là trẻ, rất là nhiệt huyết, nói tiếng Anh rất là tốt và luôn luôn không ngại thay đổi. Em nghĩ cái này là một trong những cái yếu tố khi mà bọn em tìm hiểu những cái candidate mà muốn tham gia vào Catalan chẳng hạn, bọn em luôn tìm vào một cái các bạn có thể đóng góp, có thể thêm được những cái gì vào giá trị Catalan hiện nay đang mang lại. Một cái câu hỏi mà em luôn luôn đặt trong đầu khi mà em tuyển một người mới đấy chính là những giá trị gì thêm bạn này có thể mang lại cho team hoặc trở lại cho công ty. Và nếu em có thể trả lời được câu hỏi đấy thì em sẽ sẵn sàng tuyển dụng. Wow, 80 tới 90 tiếng đồng hồ để onboard một bạn sales mới. Có lẽ đây là bài học khá là quan trọng tiếp theo dành cho những công ty mặc dù không làm SaaS, cũng nên nghĩ tới việc đầu tư vào training và onboard một cách bài bản cho những người mới vào trong team của mình đến như vậy. Vậy bây giờ có một câu hỏi đến từ khán giả của Vietcetera dành cho Daisy. Và bạn ấy có những 4 câu hỏi lận. Nhưng mà tại vì chúng ta sắp hết thời gian rồi nên là sẽ chọn một trong 4 câu hỏi đó. Thì chị sẽ đại diện cho Long Trần là Growth Manager từ Baemin Việt Nam. Đặt cho Daisy một câu hỏi là với công ty SaaS thì cái việc mà với những sản phẩm SaaS
thì các công ty lớn là Big Corp, là những tập đoàn lớn, so với những công ty SME là những công ty vừa và nhỏ thì họ adopt, tức là họ sử dụng những cái sản phẩm SaaS khác nhau như thế nào? Em nghĩ đây là một câu hỏi rất là hay. Em nghĩ về mặt những cái công ty lớn, những cái công ty enterprise thì khi họ sử dụng SaaS họ rất là đòi hỏi về mặt security. Tức là làm thế nào để mình quản lý được dữ liệu của họ một cách tốt nhất. Thậm chí có những công ty đến từ châu Âu thì họ đòi hỏi về GDPR chẳng hạn. Làm thế nào để mình đưa ra những cái chiến lược về mặt SSO. Và đối với những cái công ty enterprise thì họ luôn luôn muốn là những người đi đầu. Cho nên là những cái xu hướng mới liên quan đến AI, liên quan đến ML là những xu hướng mà họ luôn luôn muốn hỏi về. Và khi mà họ nói chuyện với một công ty SaaS chẳng hạn thì họ rất là chú trọng về cái roadmap, con đường đi tới tiếp theo của sản phẩm mình như thế nào, nó có hợp và nó có đi đúng hướng với con đường phát triển về mặt con người hay là về mặt business của công ty enterprise hay không. Đối với lại một cái SME, một công ty nhỏ hơn thì em nghĩ là câu chuyện này nó cũng sẽ không khó khăn bằng. Và thực tế khi mình cũng chứng minh là về cái mặt khi mà mình bán về mặt doanh thu chẳng hạn thì cái sales cycle của SME nó cũng là ngắn hơn rất là nhiều, cũng chỉ tầm khoảng 2 đến 3 tháng so với một enterprise, một cái sales cycle có thể 6, 9, thậm chí 12 tháng chẳng hạn. Thì nó cũng đưa ra những cái khác biệt về mặt tuyển dụng con người. Thì hiện nay bọn em cũng phân luồng cái team doanh thu ra thành 2 luồng khác nhau. Một luồng là luồng mid market, những cái công ty vừa, tức là các bạn sales quan tâm và đầu tư và xuyên suốt những cái công ty vừa này. Và thứ hai nữa là một nhóm là nhóm senior account executive, là nhóm chuyên đi để có thể phụ trách những cái account lớn hơn. Và bởi vì những cái account này lớn hơn nên họ chỉ có thể là cái số lượng account họ có thể quản lý được sẽ thấp hơn. Tuy nhiên là họ cần hands on hơn, họ cần hiểu thực sự về cái business impact như thế nào. Cảm ơn Daisy đã có những chia sẻ rất là thú vị về lĩnh vực SaaS và đặc biệt là cách để có thể vận hành hoạt động doanh thu của một công ty SaaS. Và trước khi kết thúc chương trình thì sẽ cho phép hỏi Daisy một câu hỏi không liên quan là nếu như Daisy có một sức mạnh siêu nhiên ở đấy thì Daisy sẽ chọn sức mạnh nào? Sức mạnh đọc được suy nghĩ của người khác. Ok, tại chắc sao? Là bán hàng dễ hơn. Ok, đấy là một cái ước mơ mà cũng khá nhiều người muốn có. Cảm ơn Daisy dành thời gian chương trình và hy vọng sẽ được tiếp tục theo dõi những sự phát triển của Catalon cũng như sự phát triển trên sự nghiệp là một chuyên gia trong lĩnh vực bán hàng của SaaS của Daisy trong những thời gian sắp tới. Cảm ơn chị Ruby và cảm ơn team Vietcetera về lời mời rất là hay ngày hôm nay. Đôi lúc là mình làm hàng ngày qua, nhưng ngày qua ngày mình đôi lúc là mình cũng chưa có thực sự để step back và hiểu xem là cái định hướng của mình nó như thế nào, cái quy mô về SaaS nó đang ra làm sao. Thì em nghĩ là ngày hôm nay là một cái rất là hay để em có thể gần như là reflect lại cái sự nghiệp cũng như là cái sắp tới mình sẽ đi đâu, phát triển như thế nào đối với lại cái thị trường SaaS này. Nên cảm ơn chị và team Vietcetera rất là nhiều. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.